Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 253, sau khi Thạch Hạo cùng mọi người biết tin về Biên Hoang, tất cả đều sục sôi ý chí muốn nhanh chóng luyện tập để tới đó trấn áp kẻ địch. Tuy nhiên, bầu không khí nóng nức nhanh chóng bị dập tắt khi một ông lão trên vách núi bắt đầu giảng giải về những sự thật tàn khốc của dị vực. Ông nhắc đến một đế tộc cổ xưa có khả năng miễn dịch mọi thần thông và bảo thuật, đó chính là tộc An Lan, một bộ tộc rất đáng sợ. Nghe xong, mọi người cũng không khỏi cảm thấy có chút lo lắng. Cứ thế, buổi giảng đạo diễn ra trong không khí nghiêm túc và chăm chú. Sau một hồi, buổi giảng đạo mới kết thúc. Trước câu hỏi của đồng đội về hành trình tiếp theo của mình, Thạch Hạo không hề do dự đáp. Các ngươi ai đi cùng không? Ta đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ để tới Biên Hoang rồi. Nghe xong mọi người gật đầu, trong ánh mắt tràn đầy sự quyết tâm và nhiệt huyết. Không lâu sau, mọi người đã bước vào cuộc tranh giành địa bàn để tu luyện. Tâm điểm của sự chú ý là 10 ngọn núi cao nhất. Trong đó, Thạch Hạo là người đầu tiên chiếm được ngọn núi cao nhất, anh ấy liền gọi Thanh Y, Ma Nữ, Thiên Giác Nghĩ lên núi cùng tu luyện. Trong khi đó, nhóm Tào Vũ Sinh và Thỏ Nhỏ cũng nhanh tay chiếm được ngọn núi thứ 10. Tuy nhiên đúng lúc này, Kim Triển dẫn theo Phương Hy và các đệ tử tiến thẳng về phía ngọn núi của Thạch Hạo, muốn tranh giành với anh ấy. Thế nhưng, đối diện với mấy tên này, Thạch Hạo chỉ bình thản chắp tay sau lưng, những tưởng sẽ có một cuộc chiến giữa hai người thì bất ngờ mấy vị đại lão xuất hiện nhanh chóng ngăn cản cuộc chiến này. Trận đại chiến bị hoãn lại, Kim Triển dạt sang chiếm ngọn núi bên cạnh. Sau khi ổn định đạo tràng, Thạch Hạo lên ngồi xuống tu luyện. Nhất thời, khi Thạch Hạo lấy ra tiên kinh thế nghiền ngẫm, thì bất ngờ một luồng ánh sáng vàng rực trên người anh ấy tỏa ra. Khí tượng tiên đạo lúc này đè ép cả trời cao, báo hiệu một bước ngoặt lớn trong quá trình tu hành của Thạch Hạo. Nhất thời, quanh người hắn, bao luồng tinh khí ngưng tụ thành bông hoa đại đạo rực rỡ trên đỉnh đầu, chân long xuất thế với vảy giáp lạnh lẽo chấn động trời cao. Chứng kiến cảnh tượng này, những thiên tài kiệt xuất nhất cũng không còn giữ được bình tĩnh. Lam Tiên, Đại Tu Đà, Thích Cố đều tỏ vẻ thích thú. Thế nhưng không ai dám tiến lên đoạt nó. Còn Thạch Hạo đi sâu vào tu luyện, anh ấy phát hiện nhờ có bộ kinh này, chính mình đã bù đắp được những thiếu sót. Sau một hồi, đột nhiên một chấn động lớn nổ ra từ cơ thể Thạch Hạo, thần quang vạn trượng phát ra khiến nơi đây rung động. Chứng kiến sự thăng tiến thần tốc của Hoang, rất nhanh, Tiểu Thiên Vương, Kim Triển và Đại Tu Đà đều lần lượt tiến hành tu luyện. Sau 3 ngày ngộ đạo đầu tiên, Thạch Hạo tỉnh lại. Khi thấy ông Ngọc Thỏ tò mò hỏi về bộ kinh, anh ấy không do dự mà lập tức chia sẻ cho mọi người. Cứ thế, thời gian thấm thoát trôi qua, một năm chuẩn bị đã gần hết, khí thế của các thiên tài bùng nổ hơn bao giờ hết. Thiên Giác Nghĩ nhỏ bé hét lớn trong giận dữ nói, không thể chờ thêm được nữa, ta muốn tới Biên Hoang, ta muốn báo thù. Những nhân vật kiệt xuất nhất như Kim Triển, Thạch Nghị, Trích Tiên cũng chuẩn bị đầy đủ hành trang để tiến lên nghênh địch. Giữa lúc ấy, Thạch Hạo vẫn giữ vững tâm thế, dành chọn một tháng ngồi xếp bằng trên bồ đoàn để bế quan tu luyện. Sau một hồi rất lâu, Thạch Hạo mới mở mắt rồi phóng ra hai luồng sáng chém lìa hư không. Đứng giữa không trung, hắn khẽ lẩm bẩm nói: xây dựng căn cơ vững chắc, hy vọng có thể giúp ta lao vút lên trời cao, sớm một chút có thể phá tan đại cảnh giới này. Tiếp theo, chẳng bao lâu sau thì ngày lên đường cuối cùng cũng điểm. Trên vách núi cao, những bậc tiền bối ngồi quan sát đám thiên tài hội tụ. Một không khí sục sôi bùng nổ khi các thiếu niên anh kiệt lần lượt bước ra, khẳng định quyết tâm. Kiến nhỏ vang dòng hết lớn đầu tiên: ta muốn đi Biên Hoang, Nam Nhi đã sinh ở trong thiên địa này, há có thể bỏ qua trận chiến huy hoàng nhất thế gian. Bên cạnh, Tào Vũ Sinh dù bị than thở nhưng vẫn kiên định về hành trình đầy gian nan này. Và không chỉ có hắn, lần lượt Thái Âm Ngọc Thỏ, Đại Tu Đà, Thập Quan Vương, Thạch Nghị và cả Vương Hy, Kim Triển đều bước ra gia nhập đội ngũ. Tiếp theo, sau khi mọi người tập hợp đầy đủ, một tòa tế đàn màu đen khổng lồ thức tỉnh, các ký hiệu lấp lánh rực trời. Sau tiếng hô, mục tiêu, Biên Hoang, hư không sụp đổ, toàn bộ nhóm người biến mất và hạ xuống một khu rừng rậm nguyên thủy mênh mông, đầy rẫy tử khí. Ngay khi vừa đặt chân tới, họ đã chạm trán với những hiện tượng kinh hoàng. Thấy vậy, mấy vị trưởng lão nói: chúng ta muốn các ngươi cảm nhận đôi chút về sự khủng khiếp ở nơi đây, sơ sẩy một chút thì dù là chí tôn cũng sẽ bỏ mạng. Nói rồi, tất cả mau chóng di chuyển, cuối cùng dừng lại tại một tòa thành trì khổng lồ, sừng sững hiện ra nơi cuối đường chân trời. Đứng trước sự hùng vĩ của đế thành, Thạch Hạo đột nhiên xoay người nhìn về phía 3000 đạo châu, nơi có cha mẹ, tổ phụ và Hỏa Linh Nhi đang chờ đợi nói: trước khi rời đi, ta rất muốn gặp lại mọi người một lần, mọi người có khỏe hay không? Nói rồi, Thạch Hạo mang theo vẻ mặt man mác buồn, xoay người tiến về tòa thành. Và liệu rằng tập 254 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!